Chúng tôi gặp chị trong khóa tu mùa thu một tuần dành cho gia đình Việt tại tu viện Lộc Uyển. Chị sinh hoạt trong tăng thân cây dừa. Tăng thân cây dừa khá hùng mạnh với nhiều người Việt sinh sống tại Cali, quận Cam. Chị khá nổi bật với gương mặt góc cạnh mạnh mẽ. Chị mới ngoài 50 nhưng thường lặng lẽ, di chuyển chậm rãi với cây gậy sắt. Và tiếp xúc với chị, chúng tôi mới thật sự sững sờ và ngưỡng mộ. Sáng em đi núi Yên Tử hả? Không, em đi lên núi Hạ Linh. Wow, em đúng là một người phụ nữ ý chí thật. Em tên là Nguyễn Hạnh Khuyên. Em thì biết pháp môn của sư ông từ 2002. Cũng may mắn là 2002 em đã biết đến và đây là ngôi nhà tâm linh của em. Thì là em mới thực tập rất là lên đây rất là thường xuyên, nhưng vì cũng là cơm áo gạo tiền, em còn đi làm và em chỉ lên đây chủ nhật những cái ngày quán niệm hoặc là những khóa tu. Thì em thấy rất là nó xả stress em rất là nhiều, cho nên đó là vấn đề chính của em lúc mà đó. Nhưng mà 2019 thật ra thì sư ông bảo dạy mình đó là hãy bỏ bớt mấy con bò. Em chưa có đủ tuổi, thật sự chưa có đủ tuổi về hưu, nhưng mà em lại nghĩ làm 2016, cuối 2016. Năm 2017 đó là em bắt đầu em cảm thấy em đau cái bên hông của em, tay phải. Thì là em rất là tự tin rằng là vì vừa thiền tập vừa nghĩa là nghe lời sư ông là 4 loại thức ăn thế này, cho nên là em rất là cảm thấy rất là khỏe. Cho nên bác sĩ của em cũng misdiagnose, chứ là không có chuẩn đó đúng. Thành ra tới cuối 2019 lại là lúc chuẩn, thì em là thời kỳ cuối đã lan ra nhiều nơi. Bệnh gì? Ung thư gì? Ung thư tuyến giáp, nhưng mà đã lan đến xương của em rồi. Xương rất là lớn, gần 10 cm, thành thử ra nó lớn lắm. Mà mổ thì lúc đó thì cái biến chứng của cái ung thư tuyến giáp của em đó, nó không có trị liệu được, để không có một cái chương trình trị liệu, cho nên nói là rất dữ, không có chương trình trị liệu và sẽ chết sớm. Thì em nghe đó em cũng rất là sốc, khóc. Rồi em nghĩ tới em khóc như là thỏa thích một đứa con nít. Nhưng mà cuối cùng cái con em mới nói chứ, ai đang khóc thế? Rồi quay về mình đi tìm cái người đang khóc, mà nó đem em ra cái đang trong đắm chìm trong cái khóc của em. Cho nên là em không có đi hóa trị, chỉ là em không biết là cái mạng sống của mình đến bao nhiêu, nhưng mà đến bao nhiêu thì mình mừng bấy nhiêu chứ. Có điều là 2019 cho tới nay đó, thì em phải nói là 2020, 21 mới là đánh dấu cái sự thực tập chuyên cần của em hơn. Là vì 2020 đó là em giống như gần chết rồi. Quý sư cô đến thăm em, cho dù biết thở, biết chánh niệm, nhưng em nghĩ rằng lúc đó em có lẽ là em chưa đau khổ đến tận cùng hay sao. Đối diện với cái chết rồi thì mình nói, em nói không ra hơi. Thì sau này em mới nghiệm ra là bây giờ mình cũng phải thực tập rất là chuyên cần hơn. Mình phải trở về
và rất là căn bản. Tại lúc đó em thở không được, nói không lên hơi. Đã gọi cho mấy con rồi để đưa mình vào cái chỗ mà gần để cho chết á, là ở đây nó gọi là hospice cái chỗ mà chỗ đó không có trị liệu nữa. Thì tháng 3 quý sư cô đi thăm em, tháng 5 á, thì em nghĩa là sắp sửa đi rồi. Nhưng mà tới tháng 6 á, là em lại nói là thôi bây giờ mình bắt đầu lại căn bản đi, là bước chân, hơi thở, mình thở là nhẹ lại, về lại, giữ lại cái năng lượng như thế nào. Hồi nãy em có chia sẻ với chị là em nghĩ rằng cái chánh niệm đó nó đưa em, nó giữ gìn năng lượng cho em. Một khi mà em thật sự ý thức được em đang làm gì, như là sư ông dạy mình có niệm thân, niệm thọ, niệm tâm, niệm pháp, thì lúc đó thì em chỉ biết niệm thân thôi và niệm thọ. Thọ là cái cảm giác của mình như thế nào, nhưng mà em quyết định là cái cảm giác của mình phải là rất tích cực. Và cái niệm thân của mình đó là nó vào hơi thở và bước đi của em. Em phải đi như thế nào, giống như sư ông nói là mình hôn lên và ôm ấp, hôn lên đất mẹ. Thì là em cảm thấy trong người mình nó rung động. Em đi từ cái chỗ mà em nằm để mà chia sẻ gọi là trăn trối, ráng đi vào giường của em, nhưng mà những bước chân đó thật là màu nhiệm. Và những cái hơi thở mà em không có thở, không nói được, cho nên em lặng. Thì là em thở rất là nhẹ, rất là sâu mà nhẹ, mà thở ra cũng phải nhẹ. Thì em cảm thấy là mình làm vậy có lẽ là cái basic nó chưa đủ. Thì em nhớ lại trong cái năm giới của mình có cái nuôi dưỡng, thì có lẽ em nghĩ chắc bây giờ mình làm sao để nuôi dưỡng cái thân. Mà sư ông dạy là trong đó có đoàn thực, tức là thức ăn của mình ăn. Thì em nghĩ lại những thức ăn gì, thức ăn mà em ăn như thuốc, thì mình ăn như thế nào để mình không phải ăn để mà mình thấy niềm vui sung sướng vì ăn, mà ăn là để nuôi dưỡng cái bản thân. Thành ra em chuyển lại là ăn như thế nào đó. Thì bây giờ thì em vẫn theo như vậy. Và em thêm cái nữa là em dùng cái xúc thực rất là nhiều. Em thì lúc đó em yếu, cho nên em mở lên mấy cái mà trong cái YouTube ấy, nó có lúc đó em nhớ là em listen, em nghe những cái mà buông thư, thiền buông thư. Em nằm chỉ nghe quý sư cô giống như hồi trưa này mình làm thiền buông thư thế. Toàn thân của tôi nhẹ như là nổi trên mặt nước. Toàn thân của tôi nhẹ như là một đám mây nổi trên hư không. Thở vào nhẹ nhàng, thở ra mỉm cười. Mà em cảm thấy như cái năng lượng đó nó đến với cái thân của mình. Em cảm giống như cái người mình nó rung, nó giống như có kim châm ở trong người ấy. Mình cảm thấy giống như mình được hồi sức. Thì em thực tập và như thế, và em cảm thấy đỡ hơn với là thức ăn đoàn thực và xúc thực, hai cái đó. Nhưng mà em nghĩ thì cái một thì nó cũng nằm trong cái tất cả. Thì em nghĩ nếu mà em được cái xúc thực thì cũng là cả cái thức thực và tư niệm thực nó cũng trong đó. Cho nên là em tới tháng 8, đây là tháng 6, tháng 7 là em dưỡng ở nhà, em tu tập ở nhà. Tới tháng 8 là em
thật ra em cũng không có tự tin rằng là em còn sống. Mà từ lúc mấy chục năm qua là em biết pháp môn của sư ông, mà em chưa có một ngày một lần để lên để mà tu tập 3 tháng. Cho nên tháng 8 đó, tháng 7, tháng 6 là em có ý đồ rồi. Là em muốn là cuối cùng là mình không biết, mình muốn cho mình khỏe để mình lên được Lộc Uyển. Thì tháng 8 đó em ghi danh. Em biết là nếu mà quý sư cô biết em bệnh như vậy mà lên ở 3 tháng chắc quý sư cô cũng ngại không cho em ở đây. Tại vì không có đủ điều kiện để lo cho em nghĩ vậy. Thì là em mới là tháng 8 đó em mới xin lên để tu khóa tu người Việt đó. Cái thời gian đó thì em nghĩ là cuối tháng 8. Cái năm 2020 là cuối tháng 8. Thì là em xin lên để mà tu khóa tu người Việt. Thì em biết em muốn thể hiện cho quý sư cô thấy, quý thầy thấy rằng là em có thể tự một mình để mà ở đây được. Cho nên em lên. Và em cũng hết cái khóa đó luôn chứ em không có bỏ cuộc. Đó, cho dù em đau lắm. Mà rồi về cái là tới năm đó là cuối tháng 9, tháng 10 thì phải, là em mới là xin lên ở 3 tháng. Chị biết không, 3 tháng đó đó em được nuôi dưỡng, em tu tập rất là, gọi là em nói là em thảy cái người em vào đây. Em biết là ở đây đó em được hưởng tất cả những món ăn mà sư ông nói rằng con người mình cần. Những thức ăn của tâm linh. Tại vì em nói với sư cô, em viết cái thư em nói là từ xưa nay con là vì thế này thế kia, chuyện này chuyện kia mãi. Con muốn một lần để mà đến tu tập với sư cô. Em ở là 3 tháng trước năm đó. Em ở đây với sư cô 3 tháng. Mà chị biết không, có lần em tham dự hết tất cả mọi thời khóa. Và em thấy rất là nuôi dưỡng. Vì từng bước chân mà em cho em khởi cái tâm là mình cảm thấy như đất mẹ đang xoa dịu mình. Em chạm tới cái bàn chân, em ôm đất mẹ. Đó là những bước chân của em. Mà cho tới đi những cái bước chân mà gọi là quý sư cô nói sao cô Quyên ơi, sao không đi cái đường này? Nói dạ, cái chân con nó yếu quá, cho nên là con phải ráng đi lên mấy cái dốc này. Tại vì con đi từng bước, vừa đi vừa thở mà vừa nói chuyện với nó. Nói mình đi nhé, mình phải ráng mạnh lên nhé. Xin lỗi các em là đôi chân của mình thương cái bên tay trái này. Và nói là em nhớ hỗ trợ bên tay phải. Và thế mà em đi lên đây nhưng mà em mệt lắm. Cho nên lên đây là em ôm cây này, em tựa vào. Em cũng nhớ lời sư ông nãy em kể chị, là cái thân, nếu mà khi mà mình bị trao đảo cái gì, hãy nhớ về thở bụng con. Hãy đem về lại cái thân của mình. Bên này em hay nói cái trunk, tức như là cái thân, cái chân, cái gốc của mình, về lại cái gốc. Khi mà em mệt quá rồi em lên, em ôm cái cây này. Em cảm ơn cây này, tại vì truyền cho em một cái năng lượng rất là vững chãi. Cái năng lượng rất là bình an. Em có cảm được cái rễ ra rất là lớn, cho nên em rất là vững chãi. Thành ra em cứ thế mà 3 tháng ở đây. Em có nhiều lúc em đau lắm. Đi thì tê, cho nên em phải dừng lại một thời gian. Tại vì nó đụng cái dây thần kinh của em đó, cái bướu nó lớn.
Rồi có lúc nó rút lại thì em phải dừng lại. Có lần thì em cũng tham dự với sư cô Đẳng Nghiêm, mà sư cô Đẳng Nghiêm hay dạy tụi em về thực hành thỉnh chuông như thế nào, thỉnh thánh như thế nào, rồi này kia, hô canh. Em rất là thích hô canh. Có lần em thỉnh á, mà người em nó đau hết. Mà cuối cùng thì thỉnh xong, nhưng mà em phải xin phép là em về để em nằm lại là thiền buông thư, rồi em xoa dầu đó. Nói chung là em cũng biết thương thân thể của em biết nói chung là em cũng rất là cho cái bản thân em có cái thức ăn xúc thực, nhưng mà cũng nương. Em cảm xúc nó đau quá thì em phải về em xoa dịu. Mà khi em nằm như vậy đó thì em thực tập thiền buông thư. A ru hời, a hời ru, cho cánh cò cánh vạc, cho cả sắc trời đến hát quanh. Cái cách là một cái thì đương nhiên là em phải làm như thế nào để cái thân em nó thư giãn bớt, và thở là cái chánh, và cái tâm tích cực nữa. Em không than không trách, mà em xin lỗi và em biết ơn. Và em nằm đó, em xin lỗi cái bên đau, sám hối, và em thương và biết ơn. Sau đó em khởi tâm vui mừng. Vui mừng là vì bên chân trái của em nó còn khỏe mạnh quá, và em khởi cái tâm hân hoan lên, vui. Nhưng mà em biết rằng khi mà niềm vui nó đến thì cơn đau nó cũng dịu. Thành ra em thở và mình khởi cái tâm vui mừng. Rồi em trong tâm của em đó, thì em lại dùng cái bên mà không đau đớn, em ôm và xoa dịu bên đau. Thì em cứ thế mà làm. Cho dù sáng nay em lên núi, em đi lên núi, em vẫn cố gắng, nó có đau. Nhưng mà chị biết không, em đi, em nói chứ thôi bây giờ mình đi nha em. Tức là em là mấy vết thương của em đó. Mình nói chứ bây giờ mình đi nha em. Cái là một đi một hồi cái nó tê lên, nó đụng, nó chạm cái dây thần kinh đó, nó tê. Cái em nói là thương em, mình nghĩ như vậy đó, thương em nhiều nhé. Rồi cái là cũng khởi cái tâm vui mừng là bên kia mình còn bước đi được nhé. Tức như là bây giờ em không có cần phải nằm xuống, mà em không có cần gọi là nhắm mắt lại, mà em mới thực tập chánh niệm được. Em có thể nhìn chị và em có thể nhìn bản thân em được đó. Em có thể vừa đi, hồi sáng này đã em vừa đi, nhưng mà giống như em đang đứng. Tại vì em có thể làm cho mình có được cái năng lượng không bị tiêu hao. Rồi em biết ơn mấy cái mà nhận thức của em là em cảm thấy như thế này. Em á, phải thương cái thân của em, phải nuôi dưỡng. Mà nuôi dưỡng bằng cái gì thì mấy cái điều mà em vừa nói hồi nãy. Tức như là thức ăn của em thì em biết rồi, còn cái xúc thực là em phải như thế nào. Em đi á, như sư ông nói đã về đã tới. Em thì nói đi như đã đến, thì em đã đến rồi. Cho nên em đi, cái nhiều lúc em đi á mà đau quá thì em phải đi như đã đến, mà đã đến rồi đó. Rồi có nhiều lúc em nhớ câu thơ của sư ông viết ở dưới này nè, là từng bước gió mát dậy, từng bước nở hoa sen. Nhưng mà em đâu có lẩm bẩm trong đầu em thấy là như vậy. Cho nên em hay trực tiếp. Em cảm thấy nếu mà em để tâm trí của mình lẫn quẩn và lời nói hoài đó,
thì có đôi lúc á, em bị giống như nó không có được nhiều cái năng lượng bằng em trực tiếp. Cho nên là em hay trực tiếp lắm. Có nhiều khi em thấy là mình đang đi vậy nhưng mà cái tâm hình như đang đứng. Vâng, thì em rất là cố gắng. Em về thì em cũng phải nằm tại em đau đó. Đến cuối trong 3 tháng thì em lại đỡ nó bớt rút và cũng bớt đau nhiều. Và khi mà em vào một cái zone của em, cái nơi của em mà có thể là cái tâm em về lại nơi cái thân sống thực với mình, trong cái ý thức đó thì em có cảm giác rằng là mình đang gom góp năng lượng của chung quanh, của đất trời. Em không có bị vung vẩy. Cho nên đó là cái tâm của em rất là tích cực. Tâm của em biết là một khi có niềm vui, một khi có biết ơn thì nó rất là xoa dịu cái cơn đau của em. Và một cái thực tập nữa của em trong cái thời gian 3 tháng đó là em làm sám pháp địa xúc. Con là một với đại dương mênh mông. Hôm qua hôm kia con là những lượng sống vươn cao trên nền trời. Nhưng mà bữa nay con hạ xuống, con trở thành nước. Nước của đại dương thì ngút ngàn. Nước của đại dương thì không thể đo lường được. Con là nước của đại dương. Em ôm đất mẹ. Chỉ là con xin là đất mẹ chuyển hóa dùng cho con những cái gì không nâng đỡ được con lên tầng cao. Con xin đất mẹ chuyển hóa dùng cho con những cái rác này con để xuống. Và sau đó em hít vào thì em lại cảm nhận được đất mẹ cho em cái năng lượng, những cái tinh hoa để cho em có thể vượt qua. Em có thể tự nằm xuống, mà đôi khi cho tới cuối mùa thì em cảm thấy khi mà em nằm xuống tức thì em cảm thấy an yên. Và em có thể tự cảm thấy mình đi về chính giữa lòng đất. Mà chính chị biết không, em cảm như chính giữa lòng đất đó, nó yên. Cũng giống như em nói, nếu mà có một cái bão, cái giông mà chính giữa của nó đó là rất là yên. Như là cái cây này trên ngọn thì gió đông đưa. Cũng giống như cuộc sống của mình á, có nhiều thứ đưa đến của mình làm cho mình có thể là nghiêng chỗ này ngã chỗ kia. Nhưng mà thật sự nếu mình về nguồn của mình á, nguồn tâm linh của mình là một với sư ông và Đức Bụt. Cho nên là em cảm thấy những cái đó là trị liệu của em. Cũng giống như sáng này em ra, em thì dậy sớm, em ra cái em vệ sinh xong rồi cái em ra em thấy mặt trăng sao mà nó đẹp quá. Em đứng đó, em thở, em đứng cũng hơi lâu, cuối cùng em nghe tiếng sột soạt ở bên ở sau, cái em mới nhìn lại thì em thấy sư cô Thần Nghiêm. Sư cô Thần Nghiêm nói: cô Quyên hiền pháp lạc trú quá ha. Cái em mới nghĩ tới, em nói cái này là hiền pháp lạc trú sư ông dạy mình. Nhưng mà thật ra cái mà em lúc đó là em không nghĩ trong đầu mình là gì hết, là mình trực tiếp nhìn thưởng thức mà mình với mặt trăng là một. Thành ra em thấy giống như mình có cái năng lượng đó nữa.
em cảm thấy như là một cái năng lượng đến với em mà em ít tiêu hao. Cho nên thực tập chánh niệm đối với em á, là một cái bảo hộ, một cái giữ gìn năng lượng sống, một cái gì rất là hạnh phúc. Dạ. Thì đến bây giờ cái giảm cái tiến triển của những cái cơn đau hoặc những cái bệnh tình của em như thế nào rồi? Tình trạng của em á, theo như những chỉ số của em á, thì không thuyên giảm, nhưng tinh thần em rất là nó tốt hơn nhiều, và cái năng lượng của em trong người của em, sức mạnh trong người của em á, thì nó rất là nhiều. Thì cái đau của em á, nếu mà nói về cái mình để lên bằng cân á, thì từ xưa em bị đau cho tới nay thì em có thuyên giảm nhiều không? Thì em nói rằng là thưa không, là vì em không có chữa trị gì, không có mổ cũng không hóa trị, mà cái tế bào ung thư trong người em vẫn vậy hoặc là tăng hơn. Cái đau của em á, thì là em hay xin lỗi cái thân của em. Tại vậy nếu mà em uống thuốc vào á, thì nó đỡ đau, nhưng mà cái đó là cái giống như là một cái gì mình xoa dịu chút thôi, nhưng mà nó vẫn còn là đó. Khi nào nó đau quá thì em thực tập nhiều hơn, em xoa dịu nhiều hơn để cho nó đỡ. Thì em không có dùng thuốc đau. Vâng, em chỉ là xoa bóp dòng nóng lạnh như vậy thôi, chứ em không có uống thuốc. Tại vì người ta cũng cho em thuốc, tại vì bác sĩ nói mà lỡ em vỡ xương thì có lẽ em không qua nổi, tại cái xương nó đã mục rồi, nó đã là có một cái khối lớn như vậy đó. Thành ra nhà em bây giờ nói em đâu có bệnh gì, đại khái vậy. Và những người mà nếu mà em không có chống cái gậy mà đi á, thì nói chung là nếu họ không thấy em chống gậy đi á, thì kể như em có gì hết. Thì em cảm thấy là tinh thần em, quý chị ở đây đó, em rất là nương tựa vào tâm thân. Quý chị gặp lại nhau đó, Quyên, chị thấy em lúc này sao mà em đỡ hơn nhá. Dạ, như vậy đó. Thì thấy em là ủa, em có bệnh thiệt không hay là em giả vậy? Hóa ra phương thuốc thần kỳ đủ sức mạnh kéo chị khỏi tay thần chết lại chính là ý chí, nghị lực để vượt qua những đau đớn của thể xác, để thực tập theo pháp môn làng mai một cách miên mật, bền bỉ. Chị đã vượt thắng chính mình, vượt thắng thần chết. Cách chị Hạnh Nguyên thực tập chủ yếu là đoàn thực và xúc thực. Đoàn thực là ăn những thức ăn đơn giản để nuôi cơ thể tồn tại. Quan trọng hơn là xúc thực. Chị luôn trở về để làm dịu cơn đau thể xác của mình bằng cách nghe thiền buông thư và luôn vỗ về, yêu thương những chỗ đau trong thân mình. Đồng thời biết ơn những nơi còn lành lặn và chưa bị đau. Với chị Hạnh Nguyên, luôn giữ tâm hân hoan, vui mừng mà không than vãn, trách móc bất cứ điều gì, chính là phép màu giúp chị sống cho đến bây giờ. Cái sự thực tập và chánh niệm mà sư ông đã truyền đạt cho đó là em thấy cứu cánh. Em thấy đó là một sức mạnh trong mình. Em không có gì chơi vơi cả.
tập mà em cảm thấy em hết, không phải em thực tập để cho em hết bệnh, mà em cảm thấy rằng là đây là con đường rồi, đây là cuộc sống của em là bây giờ đó, là như thế. Để bụt thở, để bụt đi, mình khỏi thở, mình khỏi đi, khỏi đi. Bụt đang thở,